Today we're checking in Bến Tre Diamond Star Hotel. Here's a king size bed. Pretty decent. Pretty modern looking. And over here you got the TV. And come over here, you get the view. You get to see the Bến Tre city. It's probably going to be better at night. So, Bến Tre city is what it look like. Then you come over here, you open the blind over there, and you come here, open the whole big row of blind. You have scale, sand, and then you got a safe here. You got a bathroom with a stand-up shower. Total smart toilet. And soaking tub over here. Then you get to see the bed on the other side. And you get to see the whole bathroom. That's pretty cool, huh? Okay, now we recording Nathan and Lenny room next to our room. Had a big closet, like over there, right? Same thing. See? Have a safe too, and then bathroom, shower, and a smart toilet. This is a diamond, right? Diamond. Soaking tub. And 2 beds. Who turned the light off? Who had about key of me? You turn the light off. No. Why you turn the light off? Put the key. I put the key up there like that. Now you have 2 beds. 10. Long table. Look at that. You can study here. You can do your See, you can work. study. This one has long table. Yeah. You can put your Open the blind lên. Lên đi mở blind kìa. See, you can sit here. You can look. And then open the door. Cái chợ kìa. Chợ bán trái cây dưới đó kìa. Quá trời trái cây dưới đó. Đó. Thì đó, ý nó là chợ kế bên cái nhà hàng Diamond Store đây luôn, thấy không? Nước sinh tố, nước ở đặt nước trước đó là ăn sao? Dạ, tùy theo mình thôi ạ. Tôi đặt cái ly nước đi. Nước em có menu phía dưới ạ. Nước sinh tố gì đó. Dạ, sinh tố. Xoài dâu Xoài dâu dừa. Chỉ được smoothie đánh bộ, smoothie với đánh bộ ép. Nước ép á. Nước cam, đây là cam tươi hay là cam gì? Dạ, cam tươi ạ, tất cả đều là tươi ạ. Là từ trái cam ra chứ phải lon phải không? Dạ, đúng rồi. Ok, anh muốn cam này chứ. Anh muốn gì? Anh muốn cam, rose hay là anh muốn passion? Được trên gì? Thôi, thôi vậy uống smoothie đi vậy. Smoothie hả? Sinh tố, nãy có sinh tố bơ rồi
Xứ xoài hay gì? Nhiều ăn một thì trứng tỏi dưa, hay là trứng tỏi dâu hay là mango. I don't know now. Hay là ăn mix together, two together. Yeah, two together. Em two together rồi nào được em mango. Dạ thôi là dâu với xoài ạ. Ok, dâu với xoài. Dạ, phải một ly dâu với xoài smoothie. Same thing. Hai cái. Dạ. Hai cái mango về Xoài. dâu. Dâu. Dạ. Cháu ơi. Just fake lên đi. Same thing. Order, she ordered the same thing. She ordered the same thing? That's fine, same thing, that's fine. So Oh, they have avocado. You can try avocado. whatever she wants. Okay, vậy thì ba đi dọn nhá ha. Cháu chị đi cháu chị là trên giấy đi. Dạ, dạ em lấy ít đường chị. Chị lấy luôn mà. Em nghĩ là ít xíu đường. Xí mày cái này uống cô rất nhiều có rơi dây chữ dây dây. Dạ, trong em ăn nước tham Bên nào tham khảo Vịt nướng dải trộn là sao không? không biết. Hỏi nó, phải hỏi nó trước khi order. Tép ủ dừa chị anh làm rồi. À, White bông bông bắp bò quá thử không? White bông bông bắp bò hấp với tương hộ với rau cần. Chị nó kiểu giống chú hoa xíu. con cả bự nhỏ em Các bạn đúng không? 8 lạng đến tí. nhiều ha cũng bự con cả cũng bự. Ok còn cái này là cái gì em này, cái này bán vịt nướng dại. Dạ chuột. Dạ chuột. Mình cái dạ chuột giống như nó ướp mấy cái gia vị tây nguyên xíu. Dạ. Ngon. Dạ em thấy chúng nó hơi nhưng mà có điều là nó hơi lâu xíu. Cái cách cũng có khoảng hơi lâu xíu. Ok lấy chị một phân ha, hơi lâu chụp được, mình ngồi mình đợi đâu sao đâu, mình đâu đi đâu bữa đâu đi đâu được. Ok lấy chị một cái vịt nướng dài chuột crispy skin roasted duck. Lấy chị một cái này ha. Xong rồi you I want the cơm chiên. Cơm chiên. Yeah. Ok lấy chị một cái cơm chiên nhưng cho nó Dạ, phải quay. Dạ em có thịt cắt hạt lựu rau củ, có chả với cơm. Em thấy nếu mà em muốn ăn nhiều em có cơm chiên hải sản thì nó hơi ít dầu mỡ hơn xíu. Ok lấy cái gì cơm chiên hải sản. Tại vì bên trong thì kiểu nó cũng giống như hoa á chị, nó hơi dạ nó kiểu dầu nhiều, dạ hơi dầu nhiều hơn xíu. Lấy chị cái hải sản á. What else, guys? I got two already. Pick out whatever you want, so we can try. With hot pot. Okay, em cái đồ hải sản này trong có gì em? Dạ em có biển xanh, xoài bột bò, xoài điệp, tôm. Còn mấy cái khác thì chị Cái gì nè? dạ có tôm, còn xoài điệp với biển xanh. One more day and then we have to check out next day, right? How many days has it been? We arrived to Bay on what day? Saturday midnight. Wild pork, so it's better. Nước hấp dẫn không? Nước này nước gì? Dạ nước ép chân dây ạ. Oh. Trên giấy đó.
Còn này. There's smoothie mango với strawberry. Oh, ok. Làm đẹp ha. À, cảm ơn. Rồi, uống thử cho biết. Cái này giống nhau ha. But ours is brown. The one we have at home, huh? Yeah, same. Different color. Okay. They will bring the plate out for you guys. This is seafood. Because she said less oil. Dân chi với trâu là màu oil nhiều. Em nói á. Lẩu cá gì á? Dạ lẩu cá lăng măng chua. Cá lăng. Dạ. Hấp dẫn ha. Hấp dẫn không biết ngon không? Không ngon sao trả tiền lại hả? Không ngon bưng gần nguyên cái lẩu mũ hả? Dạ cái này rau muống. Dạ rau nhút. Cái này người cái này là trồng trên nước á chị, nó bò trên nước giống như rau muống. Hay á. Hay ha. Lần đầu tiên ăn cái rau đỏ đó. Dạ cái này người ta hay ăn chung với bún mắm á chị. Rồi, Bún mắm. Dạ lẩu thì ở đây cũng hay nhúng rau này. Dạ. Cảm nghe. Dạ còn cái này là hoa chuối. Dạ. Đặc biệt water fish here. Fish from water here. Bỏ cái này lần đầu tiên ăn cái này đúng không? Cái loại này này, cái lẩu này này ha. Để sau lên này. Bàn này nhỏ quá. Không có chỗ để luôn. Cảm ơn em. Anh. Heo. Chào. Heo rừng nướng. Chào. Chào. Bro, put him back. Dạ. You have a brain? Ít heo rừng được đấy kìa. Ăn lẩu sao? You don't dip the sauce? Try. Wow, it's hard. Wild pork is more chewier. Wild pork tastes more. It's not the same the regular pork. It's different. Ăn thử coi. Ăn thử miếng coi. Dip with the sauce. Nhon dữ. Yeah. Nhon dữ. Rau gì? Ăn nhúng. Rau nhúng. Nhiều tên ngộ. Rau nhúng. It's fine.
What it tastes like? Little sweets. Sweet? I don't know if it's a soup, but it tastes like See? ramen. See? We never eat that, but we don't know. Fish you can dip with the fish sauce here. Đây để mình thử rau nhúng ha. Like ramen. I like it. Also chewy.